Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tăng Thư Sinh tứ tập 16, nâng độ các hương linh, đặc biệt là người có lỗi lầm, trẻ nhỏ. Nếu xuyên suốt toàn bộ những phần trước, Ngài cố gắng giúp người sống hiểu rằng người chết chưa từng biến mất, thì đến đây, Ngài lại đặt ra một câu hỏi khác sâu sắc hơn. Nếu người thân vẫn còn hiện hữu, vậy điều tốt nhất mà người sống có thể làm cho họ là gì? Khóc thương, giữ chặt ký ức, hay học cách buông xuống. Tình thương đôi khi cũng có thể trở thành sợi dây trói buộc. Ngài viết, sự lo lắng này có thể làm cản trở việc siêu thoát và nạt thán tiến hóa của họ. Đây là một nhận định khiến nhiều người bất ngờ. Bởi thông thường người ta nghĩ rằng thương nhớ người đã khuất là điều hoàn toàn tốt đẹp. Nhưng Ngài đang phân biệt rất rõ giữa tình thương và sự bám chấp. Trong Phật Pháp, khổ đau không nằm ở tình thương. Khổ đau nằm ở sự dính mắc. Người mẹ thương con không phải nguyên nhân của khổ. Người mẹ không thể buông bỏ ý muốn sở hữu con mới là nguyên nhân của khổ. Người chồng thương vợ không phải nguyên nhân của khổ. Sự không chấp nhận việc vợ đã ra đi mới là nguyên nhân của khổ. Bởi vậy, Ngài cho rằng, sau khi một người qua đời, điều họ cần nhất không phải tiếng khóc, mà là sự bình an. Điều họ cần nhất không phải sự níu kéo, mà là sự giải thoát khỏi những lo lắng còn dang dở. Vì thế, Ngài đặc biệt nhấn mạnh, việc giúp đỡ con trẻ của người chết để lại là một hành vi cao quý đặc biệt. Đây không đơn thuần là việc thiện, mà còn là một sự trợ duyên. Khi một người cha mất đi, nhưng vẫn lo lắng cho con. Khi một người mẹ nhắm mắt vẫn chưa yên lòng về gia đình, thì chính những mối bận tâm ấy có thể khiến tâm thức tiếp tục vướng mắc. Ngược lại, nếu những điều còn dang dở được người thân gánh vác, nếu con cái được chăm sóc, nếu gia đình được bao bọc, thì người đã khuất dễ buông xuống hơn. Đây là một góc nhìn rất nhân văn. Nó biến việc giúp đỡ người còn sống thành một cách giúp đỡ người đã mất. Không ai bị bỏ rơi sau của từ. Ngài viết, trong cõi tinh thần vẫn luôn luôn có những người đi trước, sẵn sàng hướng dẫn dìu dắt. Điều này khác xa với hình ảnh thường thấy trong nhiều niềm tin tôn giáo cổ xưa. Ở đó, người phạm lỗi thường bị mô tả như bị kết án, bị đầy đọa, bị trừng phạt. Nhưng Ngài lại trình bày một thế giới khác, một thế giới vận hành bằng định luật, không phải bằng sự báo thù. Người gây nhân thì phải nhận quả. Điều này không thay đổi, nhưng điều đó không có nghĩa họ bị bỏ rơi. Nhân quả không phải hình phạt, nhân quả là sự giáo dục. Người chạm vào lửa bị bỏng, không phải vì lửa tức giận, mà vì đó là tính chất của lửa. Người sống trong tham sân si phải chịu đau khổ, không phải vì ai trừng và trừng phạt, mà vì đó là tính chất của tham sân si. Điều đáng quý là Ngài không mô tả những linh hồn lỗi lầm như những tội nhân đáng ghét. Ngài nhìn họ như những người cần được hướng dẫn, cần được thức tỉnh, cần được giúp hiểu ra sự thật. Đó là cái nhìn rất gần với tinh thần từ bi trong Phật Pháp. Tiếp theo, tại sao trẻ nhỏ dễ thích nghi hơn người lớn? Vì đa số trẻ con đều ngây thơ, ít ràng buộc và ít ham muốn vật chất, nên chúng rất dễ thích hợp với cõi giới bên này. Câu nói này thực chất đang nhắc lại một quy luật đã xuất hiện nhiều lần xuyên suốt cuốn sách. Càng ít chấp trước, càng nhẹ nhàng, càng dễ thích nghi. Người lớn mang theo vô số thứ: tiền bạc, địa vị, danh tiếng, những mối hận, những tham vọng, những kế hoạch chưa hoàn thành. Trong khi đó, một đứa trẻ thường không mang quá nhiều gánh nặng như vậy. Cho nên, theo cách lý giải của Ngài, chính sự đơn giản ấy khiến chúng dễ hòa nhập với môi trường mới hơn. Đây cũng là lý do Đức Phật từng nhiều lần nhấn mạnh đến tâm hồn đơn giản và trong sáng. Không phải trẻ con vì thiếu hiểu biết, mà bởi tâm chưa bị chạc đầy những lớp chấp thủ. Thiên đường của trẻ nhỏ thực chất được tạo nên từ tâm thức. Khi đứa bé tưởng tượng thế giới nào thì nó sẽ thấy ngay thế giới như vậy. Tâm thức tạo nên kinh nghiệm. Một đứa trẻ thích anh hùng. Nó sống trong thế giới anh hùng. Một đứa trẻ yêu cái đẹp. Nó sống trong thế giới của cái đẹp. Một đứa trẻ hướng về điều thiện lành.
Nó tìm đến những rung động thiền lành. Ngài muốn nhấn mạnh rằng thế giới tinh thần không phải nơi áp đặt từ bên ngoài, mà phản chiếu nội tâm từ bên trong. Điều này rất gần với câu nói nổi tiếng trong Phật Pháp. Tâm dẫn đầu các Pháp. Tâm thế nào, thế giới hiện ra như thế ấy. Và Ngài có đề cập thêm một quan niệm rằng trẻ nhỏ chết mà chưa được rửa tội sẽ bị đày xuống địa ngục. Ngài bác bỏ hoàn toàn quan điểm đó. Điều đáng chú ý không phải nội dung thần học, mà là nguyên tắc mà Ngài đang bảo vệ. Đó là không thể dùng nỗi sợ để thay thế chân lý. Nếu một đứa trẻ ngây thơ, chưa từng làm điều ác, chưa từng gây hại cho ai, thì làm sao chỉ vì thiếu một nghi thức bên ngoài mà phải chịu đau khổ đời đời. Ngài cho rằng điều đó không phù hợp với tình thương, không phù hợp với công bằng, và cũng không phù hợp với quy luật tự nhiên. Dưới góc nhìn Phật Pháp, giá trị của một con người không nằm ở nghi thức, mà nằm ở nghiệp và tâm. Hình thức có ý nghĩa, nhưng hình thức không thể thay thế bản chất. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.